Triệu Lệ Dĩnh đăng tải bức ảnh thân mật cùng Phùng Thiệu Phong khi còn sống chung, ôn lại những kỷ niệm của hai người. Cô ấy đã đăng tải những bức ảnh lên WeChat Moment, viết cảm ơn mọi người vì những lời chúc phúc, cảm ơn chồng yêu quý của em, cuối cùng em cũng có thể thay đổi điều ước sinh nhật của mình rồi. Không khí vô cùng lãng mạn với bóng bay và hoa, và Lillian đã ôm Phùng Thiệu Phong từ phía sau với nụ cười rạng rỡ, thật ngọt ngào. Không thể tin được, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong ly hôn nhiều năm, lại được bắt gặp cùng nhau, dành thời gian cho con. Cư dân mạng xúc động đến rơi nước mắt, sự tương phản này đã hoàn toàn phá vỡ thế giới quan của họ. Nhiều năm sau khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong vẫn âm thầm chăm sóc con, không cãi vã hay né tránh, chỉ thay phiên nhau làm mọi việc nhỏ nhặt cùng nhau. Họ chứng minh rằng hôn nhân có thể kết thúc nhưng trách nhiệm làm cha mẹ không bao giờ biến mất. Con cái không phải là vật thừa, mà là những cá thể độc lập lớn lên trong sự chăm sóc thầm lặng, kiên định. Trong cái nóng oi bức của tháng 8 ở Bắc Kinh, tin tức về Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đến như một làn gió mát khiến nhiều người kinh ngạc. Cặp đôi ly hôn nhiều năm đã tái hợp vì con cái. Đoạn video cho thấy không có cãi vã, không né tránh, chỉ có sự đồng hành thầm lặng. Sự tương phản này ngay lập tức thu hút mọi người. Nhiều người vẫn nhớ rằng vào ngày 16 tháng 10 năm 2018, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã tuyên bố kết hôn vào đúng ngày sinh nhật của họ. Tin tức này ngay lập tức lan truyền trên mạng, họ trở nên nổi tiếng nhờ vai diễn trong bộ phim truyền hình Câu chuyện Minh Lan. Chuyện tình lãng mạn trên màn ảnh của họ đã nảy nở thành mối quan hệ ngoài đời thực. Ngày 8 tháng 3 năm 2019, con trai của họ, Xiang Xiang, chào đời, khiến nhiều người tin rằng cặp đôi đã thực sự ổn định cuộc sống. Tuy nhiên, cuộc hôn nhân của họ đã kết thúc vào ngày 23 tháng 4 năm 2021. Khi thông báo ly hôn được đưa ra, nhiều người đã đồn đoán. Nhưng cặp đôi không làm ầm ĩ hay nói điều gì gây tổn thương, họ bình tĩnh nói những điều cần nói, để cho nhau được tôn trọng và con trai được yên ổn. Cuộc hôn nhân có thể đã kết thúc, nhưng mối quan hệ cha mẹ con cái vẫn còn đó, và cuộc sống của đứa trẻ phải tiếp tục. Nhiều cặp vợ chồng ly hôn trở nên như một bức tường ngăn cách sau khi chia tay, nhưng Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong thì khác, họ không đẩy con cái vào giữa, cũng không để cảm xúc của mình ảnh hưởng đến cuộc sống của con. Điều mà thế giới bên ngoài thấy là sự hiện diện liên tục của họ bên cạnh Xiang Xiang, giống như một cuộc đua tiếp sức, hoàn thành từng nhiệm vụ một. Vào ngày Xiang Xiang bắt đầu đi học tiểu học, ngày 4 tháng 9 năm 2025, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong cùng đến trường ở Thượng Hải. Cậu bé được ghi danh, bố mẹ đi cùng, và không có lời thoại thừa thãi nào trong đoạn phim. Triệu Lệ Dĩnh ngồi xổm xuống nói chuyện với con, trong khi Phùng Thiệu Phong đứng bên cạnh quan sát. Toàn bộ sự việc diễn ra rất tự nhiên, như một kế hoạch đã được sắp đặt từ trước. Sau đó, vào ngày 2 tháng 1 năm 2026, họ được chụp ảnh cùng nhau tham dự buổi họp phụ huynh giáo viên của trường. Nhiều người nhận xét rằng mối quan hệ của họ ổn định hơn nhiều gia đình trọn vẹn khác. Trong cuộc sống của Xiang Xiang, bố mẹ không hề giảm bớt sự hiện diện của mình dù đã ly thân. Phùng Thiệu Phong sống gần trường hơn nên anh đảm nhận nhiều hơn việc đưa đón và chăm sóc con hàng ngày. Triệu Lệ Dĩnh, bận rộn với việc quay phim, cũng dành thời gian đến Thượng Hải để ở bên con, và trong những kỳ nghỉ, cô ấy sẽ đưa con đi chơi. Khi đứa trẻ ốm, hai cha con sẽ hợp tác, người này đưa con đến bệnh viện trước, người kia nhanh chóng đến bên cạnh, không ai trốn tránh trách nhiệm của mình. Sự sắp xếp này nghe có vẻ đơn giản, nhưng trên thực tế lại không dễ dàng. Nó không chỉ là việc dành thời gian bên nhau một lần, hay xuất hiện một lần, mà là việc luôn ở bên cạnh con trong nhiều năm. Đứa trẻ cần ăn, cần đi học, cần ốm và cần lớn lên, cha mẹ cần phải ở bên cạnh con trong tất cả những giai đoạn đó. Hãy nghĩ xem con đã lớn lên như thế nào và trở thành người như ngày hôm nay. Sự đồng hành bền bỉ này là vô cùng cần thiết. Giờ đây, Xiang Xiang đã 6 tuổi, cậu bé cao lên rất nhanh, và vóc dáng cũng thay đổi rõ rệt. Đôi khi chụp ảnh, bạn có thể thấy được nguồn năng lượng tươi mới trong cậu bé. Cậu bé rất thích vẽ từ nhỏ. Triệu Lệ Dĩnh thậm chí còn chia sẻ những bức vẽ thành phố của cậu, những đường nét không phức tạp, nhưng suy nghĩ của cậu rất rõ ràng, cho thấy cậu đang suy nghĩ rất nghiêm túc. Đối với một đứa trẻ nhỏ, việc có thể vẽ ra những gì mình nghĩ chính là một hình thức thể hiện bản thân. Phùng Thiệu Phong cho biết anh đối xử với con trai như một người mà anh có thể trò chuyện nghiêm túc, không chỉ là người dỗ dành hay dạy dỗ, mà là người sẵn sàng lắng nghe và bày tỏ suy nghĩ một cách rõ ràng. Kiểu tương tác này khiến đứa trẻ cảm thấy được tôn trọng, từ đó càng sẵn lòng nói chuyện và bày tỏ bản thân. Lớn lên trong môi trường như vậy, đứa trẻ dần trở nên lễ phép và ổn định hơn. Một số chi tiết cho thấy đứa trẻ đã hình thành những suy nghĩ riêng, có thể bé mè nhau với mẹ, giận dỗi trước ống kính, và đôi khi thậm chí từ chối nắm tay hay được xoa đầu. Những phản ứng này không nhất thiết là cố ý, mà giống như đứa trẻ đang bắt đầu thiết lập ranh giới, hiểu được những gì mình thích và không thích. Một đứa trẻ có thể bày tỏ bản thân một cách tự nhiên như vậy cho thấy bé cảm thấy an toàn ở nhà. Triệu Lệ Dĩnh đã nỗ lực không ngừng trong sự nghiệp nhiều năm. Từ một cô gái bình thường, cô đã từng bước vươn lên, không dựa vào may mắn mà dựa vào sự kiên trì được xây dựng theo thời gian.
Diễn xuất của cô trong các bộ phim truyền hình như Gió thổi nửa mùa hè và Hạnh phúc vạn gia đình thể hiện sự tận tâm của cô. Cô sở hữu một sức mạnh nội tại, có khả năng tự mình tạo dựng con đường riêng mà không cần dựa dẫm vào người khác. Cô thường được miêu tả là người biết chính xác mình muốn gì, và một người như vậy rất có khả năng trở thành một người mẹ quyết đoán. Sự thay đổi của Phùng Thiệu Phong cũng rất rõ rệt. Sau khi cuộc hôn nhân kết thúc, anh không mãi chìm đắm trong quá khứ mà dần dần tập trung trở lại vào công việc và gia đình. Nhịp độ quay phim của anh đã thay đổi và anh trở nên ổn định hơn. Khi một người đã trải qua hôn nhân và ly thân, nhiều điều sẽ thay đổi khi trở lại cuộc sống. Họ trở nên ít nói hơn, điềm tĩnh hơn và ánh mắt trầm lặng hơn. Một số người luôn coi ly hôn là một thất bại, nhưng điều thực sự quan trọng đối với trẻ em không phải là việc cặp đôi có còn bên nhau hay không, mà là cha mẹ có chăm sóc tốt cho chúng hay không. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong không đặt cảm xúc lên hàng đầu, cũng không gây gánh nặng cho con cái bằng những thay đổi trong mối quan hệ của họ. Điều này rất đáng khen ngợi. Điều quan trọng hơn bất cứ điều gì khác là con của họ có thể lớn lên trong vòng tay yêu thương của cả hai gia đình, được gặp cả bố và mẹ ở trường, trong các ngày sinh nhật và các buổi họp phụ huynh. Triệu Lệ Dĩnh chưa bao giờ công khai khuôn mặt con mình, đó cũng là một hình thức bảo vệ. Đối với nhiều người nổi tiếng, con cái của họ dễ bị phóng đại, soi mói và bàn tán, nhưng cô ấy luôn giữ gìn sự đoan trang, không đẩy con mình vào tâm điểm chú ý. Cách tiếp cận này đã cho nhiều người thấy khía cạnh làm mẹ của cô ấy. Con cái không phải là phần phụ thuộc vào hôn nhân của cha mẹ, chúng cần được lớn lên trong tình yêu thương. Hôn nhân có thể kết thúc, nhưng trách nhiệm làm cha mẹ không thể chấm dứt. Các mối quan hệ có thể thay đổi, nhưng tình bạn không thể giảm đi. Những gì Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong để lại cho Tương Hương không phải là một câu chuyện hoàn hảo, mà là một cuộc sống ổn định, một mối liên kết thầm lặng và đầy sự che chở. Khía cạnh cảm động nhất của câu chuyện này không phải là tình yêu trong quá khứ của họ, cũng không phải là sự chia ly hiện tại, mà chính là việc ngay cả sau khi chia tay, họ vẫn luôn đặt con cái lên hàng đầu. Nhiều khán giả sẽ nhận ra rằng người trưởng thành thực sự không phải là những người không bao giờ thay đổi, mà là những người, ngay cả sau khi thay đổi, vẫn biết trách nhiệm mình cần gánh vác. Khó có thể nói Siang Siang sẽ giống ai trong tương lai, nhưng cậu bé đã mang trong mình bóng dáng của cả cha lẫn mẹ, một người năng động, một người điềm tĩnh. Một đứa trẻ như vậy, khi lớn lên, rất có thể sẽ có một tương lai tươi sáng.